Tậu trâu lấy vợ làm nhà là ba cái việc lớn nhất cuộc đời của một người đàn ông. Vì người xưa cố gắng cả đời để xây dựng một căn nhà khang trang bề thế, mà hãnh diện với những người xung quanh, là di sản để lại cho thế hệ sau. Ngày nay dù quan niệm đã thoáng hơn, nhưng ai cũng không muốn an cư lạc nghiệp nên một ngôi nhà theo ý của chính mình, mà điều mỗi con người mong muốn. Có những người làm cả đời chỉ để xây cho mình một ngôi nhà. Có những người cố gắng cày cuốc, chắt chiu, phải phấn đấu rất nhiều mới có thể xây cho mình một căn nhà như ý. Ngôi nhà chính là tài sản quan trọng nhất, cho nên dù giàu hay nghèo cũng cố gắng cất cho mình một căn nhà. Cũng chính bởi vậy, khi làm nhà họ thường rất duy tâm chọn hướng, chọn tuổi, chọn năm cất nhà. Bên cạnh bắt trạch làm nhà, họ còn quan tâm tới phong thủy. Mọi chi tiết nhỏ nhất cũng được thầy xem xét, tính toán kỹ lưỡng. Mọi người không lạ gì khi ai đó có ý định xây nhà lại phải chuẩn bị kỹ lưỡng về tiền bạc, nhân lực, tư tưởng, và quan trọng nhất là rước thầy về xem. Mỗi ngôi nhà cất xong là niềm hạnh phúc của gia chủ. Tuy nhiên có những ngôi nhà cất lên thì gia chủ lại làm ăn sa sút. Thậm chí có những nhà mất người, mất của, người nhà ốm yếu liên miên. Họ từng đặt ra những câu hỏi: tại sao đã mời thầy về xem tuổi, cắm hướng, thậm chí là có nhà không được tuổi còn mướn cả tuổi làm nhà mà không tránh được cái hạn. Gia đình của Trâm cũng đã từng làm nhà, sửa nhà, và cũng từng nghe về các vấn đề tương tự. Lúc Trâm ngồi nói chuyện với các bác thợ hồ và phát hiện ra một điều rất lý thú nhưng lại khá mơ hồ. Một bác thợ có nói với Trâm rằng: làm nhà cho cô chúng tôi sướng, mặc dù việc vẫn phải hoàn thành nhưng mà không bị áp lực quá. Chúng tôi cũng đi làm cũng là cái nghề, chứ không phải là xin ăn của ai. Nhưng mà nhiều chủ họ ác lắm cô ạ. Một cậu thợ trẻ tuổi bây giờ mới nói: nhà nào ác quá, ép thợ nhiều quá, thế nào cũng gặp quả báo mà thôi. Cháu nghe người ta nói là có cái bùa yểm đấy, vớ vẩn đã ăn bùa yểm thì vỡ mặt. Cậu thanh niên vừa nói cũng chỉ ngoài 20 tuổi. Bác thợ hồ liền đáp: thằng này mới 3 cái tuổi xanh thì biết cái gì mà nói. Thằng bé liền bĩu môi rồi đáp: thôi đi ông già, cháu bé nhưng mà biết không ít chuyện đâu. Dù gì thì cả họ nhà cháu cũng làm thợ hồ mà. Chuyện bùa ếm kia cháu chẳng nghe từ bé đến giờ rồi đấy chứ. Trâm liền ngạc nhiên rồi nói: bùa ếm đó là cái gì vậy, có nguy hiểm không chú? Bác thợ hồ liền đáp: nói nguy hiểm thì cũng nguy hiểm, nhưng mà nói chẳng sao thì cũng không có sao. Tôi không thờ thần Lỗ Ban, cho nên là tôi cũng không có tìm hiểu về cái loại bùa ấy. Trâm bấy giờ mới giật mình, bởi trước nay Trâm biết rất nhiều các vị thần. Trong tư tưởng của Trâm, thờ phụng như vậy là điềm lành và an tâm, chứ không nghĩ tới chuyện thờ thần mà hại người. Trâm liền hỏi: vậy thần Lỗ Ban là gì vậy ạ? Chú có biết không? Trước này cháu có nghe người ta nhắc nhiều đến cái thước Lỗ Ban gì đó. Cháu biết nó làm gì không? Trâm liền cười rồi nói: có phải là thước Lỗ Ban là cây thước mà người ta dùng để đo đạc trong xây dựng âm trạch và dương trạch? Trên thước Lỗ Ban có chia kích thước địa lý thông thường và các cung, giúp để phân định các cái khoảng tốt hay là xấu, giúp mọi người sử dụng biết được kích thước thế nào là đẹp nên là sử dụng và kích thước nào là xấu để tránh. Cậu thanh niên kia vỗ tay đùm đốp rồi nói: ây cha, chị chủ cũng biết sao? Thì nhà chị làm nhà cho nên là chị cũng hỏi thăm, cho nên biết một chút thôi. Đúng rồi đấy chị, nhưng mà cái thước Lỗ Ban là cái đồ dùng đo đạc của thợ mộc với thợ hồ. Người phát minh ra nó là một ông tổ nghề mộc và là xây dựng cơ chị, là ông thần Lỗ Ban đấy. Nghe thì có vẻ như cậu thanh niên này am hiểu mấy vấn đề này, cho nên Trâm gặng hỏi: thế cái chuyện bùa ếm kia cũng là do ông tổ nghề xây dựng này nghĩ ra hả em? Thằng bé liền phá lên cười: công nhận chị này vui tính quá. Vậy chị đoán đúng rồi còn gì? Bác thợ hồ liền nói: thằng này không biết thì đừng có mà nói linh tinh. Mày không thờ thần thì cũng đừng có phỉ báng nghe không, cẩn thận nó vạ vào thân mày đấy. Thôi cho nó nghiêm túc này. Nhà cháu có một ông làm nghề xây dựng và rất giàu có. Ông ấy mua một mảnh đất xây cái nhà to đùng, nhưng mà không phải là thờ các cụ mà là thờ ông thần Lỗ Ban. Hồi ở quê là cháu thấy lạ cho nên là hay sang chơi, và được vợ của ông ấy kể cho nghe về thần Lỗ Ban đó. Trâm liền tò mò rồi đáp: vậy em kể cho chị nghe với, chị muốn biết về ông thần Lỗ Ban này. Nó liền vui vẻ cười rồi đáp: có gì đâu, là cái ông phát minh ra cái thước Lỗ Ban mà chị nói đó.
Lỗ Ban Tiên Sư là một người chép lại rất nhiều các loại sách dạy về cách thức xây nhà, làm vật dụng, cho nên các thợ xây sau này mới tôn ông ấy làm tổ nghề. Trong các bản sách truyền cho hậu thế, ngài có chỉ dạy thêm về các bùa chú, trừ tà hay là chữa bệnh. Chính vì lẽ đó cho nên là gọi là các bùa chú này là bùa Lỗ Ban. Vì vậy sau này bất cứ ai làm nghề thợ mộc hay là xây dựng cũng biết đến các loại bùa chú này, cho nên tự lập thành một hệ phái Lỗ Ban. Bùa chú Lỗ Ban được người Trung Hoa lưu truyền sang Việt Nam từ rất lâu rồi, và những người thợ mộc, thợ xây cũng như là các pháp sư thầy tà cũng đều sử dụng các loại bùa chú này. Mà sao ông Lỗ Ban này lại dạy bùa chú hại người chứ? Như thế chẳng phải là việc ác ư? Bác Thợ Hồ liền nói: sự tích thì nó là như thế, còn thực hư nó ra làm sao thì chỉ có người trong nghề mà thờ tổ phụ mới rõ. Ngày xưa trong khi làm nhà thì những người thợ và chủ nhà thường phát sinh những cái mâu thuẫn, vì những cái người thợ lúc đó có địa vị rất là thấp. Vì vậy chủ nhà không chỉ tiếp đãi họ qua loa sơ sài, mà còn cắt giảm tiền công và thậm chí là còn đánh chửi họ. Để bảo vệ cho những cái lợi ích của mình và trừng trị những người chủ nhà bất nhân, thì trong những người thợ đó có những cái người học theo phép bùa của Lỗ Ban, đã sử dụng bùa Lỗ Ban để ếm cái căn nhà họ vừa mới xây dựng, khiến cho chủ nhà suy sụp, thậm chí là chết tuyệt nọc cả nhà đó. Trâm bấy giờ mới giật mình nhớ tới chuyện ngày Trâm ở quê cũng từng nghe người ta nói đến cái chuyện có thứ bùa gì đó yểm vào ngôi nhà nuôi nghề. Trâm liền hỏi: có phải là cứ 10 căn họ yểm một căn không chú? Đúng rồi, mà đó là truyền thuyết thôi. Chứ cái người thợ biết dùng bùa Lỗ Ban cứ 10 nhà họ phải ếm một nhà để nuôi tổ nghề. Có rất nhiều truyền thuyết trong dân gian nói về việc các người thợ ếm nhà và hậu quả xảy ra vô cùng thảm khốc cho gia chủ. Cậu thợ xây liền phá lên cười: chú hôm nay tinh thông lịch sử thế ạ? Nhưng mà cái này là thật đấy, không phải là đùa đâu. Nhà cháu làm nhà cháu biết mà. Vậy nhà cậu cũng phải yểm vào nhà mới xây sao? Làm vậy là hại người ta thì sao? Thường thì người ta yểm nhẹ thôi, kiểu là trong 3 năm đầu mất của hoặc là gia súc gia cầm chết. Có nhiều kiểu yểm lắm. Tuy nhiên nếu bị thợ nó thù ấy, thì có khi nó yểm cho người chết luôn đấy. Lúc nghe cậu ấy nói như vậy, Trâm vốn cũng tiện nghe và tìm hiểu, không có quan tâm lắm về chuyện bùa Lỗ Ban. Tuy nhiên sau này một người quen của Trâm sau khi xây nhà xong liền bị tai nạn và thiếu chút nữa thì mất mạng, vì cái gọi là bùa Lỗ Ban mà Trâm mới thấy sợ. Trâm bắt đầu tìm hiểu kỹ hơn về cái thứ bùa ếm và vỡ ra rất nhiều điều bất ngờ, xen lẫn sợ hãi về thế giới bùa ngải mang tên bùa Lỗ Ban. Gia đình của ông Tuấn làm ăn buôn bán gặp thời và trong vài năm đã giàu có lên trông thấy. Năm ông Tuấn bước sang tuổi 52, tuổi đẹp để làm nhà, ông quyết định mời thầy về cắm hướng xây một ngôi nhà mới cho gia đình. Gia đình kiên cố với cấu trúc hoa văn cổ điển vừa hoàn công thì gia đình ông liên tục xảy ra những sự việc chẳng lành. Con Huệ hôm ấy ở nhà phụ mẹ lau dọn nhà thế nào mà bay cả người lẫn cây lau từ trên nhà xuống dưới lầu tầng 1. Mặt mũi của nó tái mét, đau tới mức không thể há nổi miệng ra gọi người thân tới giúp. Bà Miên nghe tiếng động lớn ở trong nhà thì vội vã chạy vào xem, thì sa sầm mặt mũi khi thấy con gái của mình đang nằm ở dưới đất, mặt cắt không ra một giọt máu nào. Bà nhào tới để đỡ Huệ. Sao vậy con? Tại sao con lại ngã đau vậy con? Con Huệ đau quá không trả lời của mẹ, mà không có sức tự mình đứng dậy. Bà đỡ con gái lên, miệng liên tục trách móc cô đoảng tính cho nên mới ngã cao như vậy. Ông Tuấn ở ngoài vườn cây cảnh cũng chạy vào trong nhà, nhìn thấy con gái chân vẹo sang một bên thì lập tức gọi xe đi cấp cứu. Huệ bị gãy chân, tay bị chật khớp, người ngợm tím bầm do lăn lộn ở cầu thang xuống đất. Duy có cái đầu cô gái may mắn không bị chấn thương. Nhà vừa xây xong thì con gái bị nhập viện, cho nên cả nhà mất vui. Khi ấy có người họ hàng đến thăm, có người bàn ra tán vào: Này, tôi đã bảo là làm nhà đen lắm đấy. Còn Huệ nó bị như vậy là coi như là gánh hạn cho gia đình hai bác rồi đấy. Thôi coi như là thoát nạn may mắn. Huệ khó chịu lên tiếng: Thím nói may cái gì mà may? Cháu bị gãy chân mà vẫn còn may mắn sao? Bà thím kia liền đáp:
Con bé này thế là bị nhẹ chứ cạnh nhà thím đó, có nhà xây xong chết cả người kia kìa. Hôm ấy thím còn ở nhà ấy chơi, đang yên đang lành trên nhà nghe cái rầm một cái, cả nhà chạy lên thấy cái thằng cháu 5 tuổi nhào từ trên tầng xuống đất. Cái chỗ đó nó cao cũng 3 mét, nhưng mà nó vỡ sọ nên chết đó. Con Huệ dùng mình rồi nói: Vậy cháu may mắn hơn rồi, ít nhất thì cái đầu không có vỡ. Bà Miên liền mắng ắt bà thím: Thím đừng có nói mấy cái chuyện xui xẻo đó nữa. Con Huệ đã không cẩn thận nên là trượt cầu thang, chứ có liên quan gì đến làm nhà đen với chả đổi. Thím không cần về lo cơm nước cho tụi nhỏ sao? Bà Miên nói vậy rồi đuổi khéo bà thím về, bởi bà ấy khác gì cái đài phát thanh của khu vực đâu. Chuyện trong nhà hàng xóm bà ấy còn rõ hơn cả chuyện của nhà bà ấy nữa. Thím Vui biết bị bà chị đuổi khéo, nhưng mà tính hay buôn chuyện, cho nên vẫn quay lại tranh thủ thêm vài câu. Em nói rồi mà chị cứ gạt đi đấy nha. Chuyện xây nhà xây cửa xong gặp hạn thì thiếu cái gì? Cả cái huyện này chỗ nào nhà nào mà có hạn, em đây chả biết hết. Hạn có nhưng mà không phải là không tránh được. Em nói rồi đấy, hai bác cứ liệu liệu đó mà lo. Ông Tuấn nghe em dâu nói xong thì cũng bắt đầu thấy lo lắng. Ông liền bàn với vợ: Có khi tôi phải đi xem thầy xem nó ra làm sao. Bà Miên liền chau mày rồi đáp: Nhưng mà nếu cái hạn làm nhà thì nó phải rơi vào cái tam tai hay là kim lâu gì chứ. Ông xem nhà mình cẩn thận đi bao nhiêu thầy rồi, có ai nói năm nay ông phạm cái gì đâu. Ông Tuấn liền chép miệng rồi nói: Thì đúng năm nay tôi vẫn được tuổi sinh nhà, nhưng mà bà xem đó, mới vừa tân ra con Huệ đã gãy cả chân thế này, không lo sao được chứ. Hai ông bà ngồi bàn bạc ở sảnh bệnh viện thì thấy một ca cấp cứu. Người nhà bệnh nhân khóc lóc trách móc nhau không đi xem thầy gì đó. Hai ông bà liền hỏi thăm người vừa đi cùng bọn họ, ngồi xuống ghế bên cạnh. Người đó sao vậy ạ? Bị tai nạn hả cậu? Cậu thanh niên liền thở dài rồi đáp: Tai nạn cái gì đâu, nhà chú ấy vừa mới xây xong cái nhà, hôm nay mời mọi người đến tân gia. Cái thằng con đi mua đâu được cái cây đèn nó phụt sáng, rồi trèo lên cái mái hiên đứng cắm điện cho cái lũ trẻ con nó chơi. Nó loay hoay mãi ở trên mái nhà, thế nào mà lộn cả cổ xuống đất. Tự dưng tân gia mà lại xảy ra chuyện, làm cho cả nhà loạn hết cả lên. Bà Miên buồn rầu rồi nói: Khổ thân, sao lớn thế còn nghịch dại trèo lên mái nhà làm gì? Người thanh niên liền đáp: Như có người xui ấy bác ạ. Bố nó gàn nhưng mà nó có nghe đâu, giờ xảy ra chuyện cả nhà mất vui. Ông Tuấn lại thở dài: Công nhận làm nhà đen thật đấy. Nhà tôi thì con gái ngã cầu thang gãy cả chân kia kìa. Cậu thanh niên nhìn sang hai vợ chồng ông Tuấn rồi nói khẽ: Thế ông bà có nhà thầy chưa? Nhiều khi làm nhà động long mạch, chưa kịp tạ đã bị trách rồi đấy. Bà Miên liền gật đầu: Nhà tôi tạ long mạch cả rồi cậu ạ. Vậy thì tốt, chứ như nhà bố mẹ cháu khi xưa đó, có tiền xây nhà là sướng. Nhà cháu vô sư vô sách cho nên là cũng có cúng bái chấn tạ gì đâu. Sau bị phạm long mạch bị trách liên miên, nào là cháy nhà, người nhà thì ốm đau liên miên, uống thuốc mãi chẳng khỏi. Sau cùng đấy mẹ cháu đi xem thầy, được phán là xây nhà bị phạm long mạch, cho nên phải làm lễ chấn tạ hàn long mạch. Ơn trời, lễ xong cái tai nạn cũng tiêu tan. Ông Tuấn liền gật gù: Vậy là tốt rồi, nhà tôi thì cẩn thận lắm, cho nên là trước khi xây cũng có mời thầy về xem. Sau khi xây thì cũng mời thầy về tạ lễ chu đáo. Tôi không nghĩ nhà mình lại phạm long mạch đâu. Cậu thanh niên kia nói chuyện một lúc với hai vợ chồng ông Tuấn, rồi đứng dậy ra về. Bà Miên lại lo lắng: Đúng là có tiền làm nhà to thì cũng lo ngay ngáy ông ạ. Còn Huệ nó mới bị ngã gãy chân, tôi đã muốn dùng cả tim rồi, chứ cái nhà kia chắc là tôi không có sống được mất. Bà Trần chừ một lát rồi lại nói tiếp: Hay là ông đi xem thầy xem nhà mình có cái chuyện gì nữa không? Biết đâu động long mạch bà lần trước tạ chưa có đến nơi đến chốn. Ông Tuấn liền gắt: Bà này hay nhỉ, thầy tôi mời thầy giỏi nhất rồi đấy. Đến cái làng nhà ông ấy xây dựng đỉnh bị động long mạch lớn, làm cho cả làng bị họa, ông ấy còn một tay hàn long mạch chấn niệm, thì cái nhà của mình thì có là gì? Thì tôi lo cho nên là tôi cứ nói như vậy. Nếu mà không có thì may mắn chứ làm sao. Ông Tuấn liền tiếp lời: Mà bà có thấy lạ không? Nhà mình không làm nhà thì cấm có ai nhắc đến mấy cái chuyện nhà cửa này nọ. Giờ làm xong rồi thì lại nghe thấy cả đống chuyện xui xẻo, từ cái việc dựng nhà trổ cửa. Tôi cũng định nói như ông, có khi do chúng ta mới xây nhà xong cho nên là mới để ý đến chuyện này. Mà ông về ông hỏi lại cái chú ba cạnh nhà thím Vui xem, mấy năm trước xây xong nhà cũng gặp hạn liên miên, cả nhà điêu đứng. Ông hỏi chú ấy xem đã mời thầy nào, thì nhà mình cũng đi xem cho nó an tâm.
Tôi biết là ông tin tưởng thầy phong thủy đã trấn đất nhà mình, nhưng mà biết đâu ngoài long mạch ra chúng ta còn phạm sai lầm gì đó thì sao? Biết sớm để khắc phục sớm ông ạ. Ông Tuấn là một người tín tâm, cho nên về nhà liền qua nhà chú Ba để hỏi han về tình hình của nhà chú khi xưa. Chú Ba liền đáp: Nhà em lúc ấy xây dựng còn chưa có xong đã gặp nạn rồi đó bác. May mà hôm ấy giàn giáo nó thấp, cho nên là hai ông thợ hồ không có chết. Chứ mà xây cao như nhà bác thì người chết như chơi ấy. Bác thử hỏi cái ông thầy Quỳnh lần trước nhà em mời về xem, ông ấy bán thế nào. Ông này giỏi lắm. Quả thật là chú Ba xây nhà có tiếng ở trong vùng. Tiếng ở đây không phải do chú xây nhà to đẹp, mà bởi vì chú xây mà gặp nạn liên tiếp. Đầu tiên là vụ hai ông thợ hồ suýt nữa mất mạng do trượt khỏi giàn giáo. Tiếp sau đó là vợ chú đi làm kế toán, làm sai sổ sách khiến bị đền một khoản tiền lớn. Tiếp sau đó là đàn lợn mán chú nuôi để chuẩn bị xuất chuồng, trong đêm lại lan đùng ra bệnh rồi chết. Nhà chú ấy thiệt hại rất nặng nề về tiền của. Nhà chú ấy xây xong thì chú đi bộ trên đường cũng bị cái xe mất lái kéo đi một khúc. May mà phúc lớn cho nên chú ấy vẫn toàn mạng về với vợ con. Chú ấy liền cười hề nói chuyện với ông Tuấn: Năm ấy người ta cứ nói là em xây nhà phạm phải tam tai, nhưng mà em theo thầy kỹ lắm, mượn hẳn tuổi làm nhà đầu đuôi đấy bác ạ. Lúc đầu thì đi nhờ công nhận là khó khăn thật, vì ai cũng sợ là bị họa lây, cho nên là đâu có ai thèm giúp đâu. Sau đó thì bố em đứng ra đào móng cho nhà em đấy chứ. Ông Tuấn liền đáp: Công nhận làm nhà làm cửa cũng làm cái vấn đề thật chú à. Trước đây thì tôi chẳng có nghĩ đến đâu, nhưng mà bây giờ thấy nhiều cái nó không duy tâm là không có được. Chú Ba giơ ngón tay lên gật gù: Chuẩn, bác nghĩ giống em đấy. Vậy nên nhà bác cứ về liên lạc với thầy Quỳnh này đi. Ông này cực kỳ giỏi luôn. Chứ ông ấy là thầy giáo hẳn hoi, chứ không phải là thầy mo tầm bậy chưa đi ăn dốc nói mò như một số người khác đâu. Thầy này giỏi lắm, có tâm lại còn hay làm phúc. Bác cứ tin tưởng tuyệt đối cho em. Ông Tuấn theo lời của chú Ba tìm đến nhà thầy Quỳnh. Thầy đang ngồi chép sách, thấy có khách thầy dừng tay lại nói chuyện. Ông Tuấn trình bày chuyện của nhà mình cho thầy Quỳnh nghe. Thầy xem lại tuổi của ông Tuấn rồi bấm tay xong gật gù: Nhà anh xây nhà đẹp tuổi lắm, hơn nữa đã mời thầy phong thủy về trấn trạch thì còn lo cái gì. Dạ chẳng giấu gì thầy, là con gái tôi mới bị tai nạn gãy chân. Tôi lo do xây nhà gặp nạn cho nên là mới tới nhà thầy để nhờ giúp à. Thầy Quỳnh liền gật gù rồi đáp: Vậy thì tôi tới nhà anh một chuyến xem thế nào. Ông Tuấn đưa thầy về nhà, nhưng vừa bước vào trong nhà thầy liền lắc đầu rồi hỏi: Nhà anh có thù với ai không? Ông Tuấn liền ngạc nhiên: Dạ chúng tôi trước giờ không có thù oán với ai cả. Sao thầy lại hỏi vậy ạ? Lạ thật đấy. Vậy sao người ta lại ếm bùa của nhà anh? Ông Tuấn ngạc nhiên: Thầy nói sao ạ? Ếm bùa ư? Nhưng mà ếm cái gì mới được ạ? Bùa lỗ ban. Anh có nghe thấy cái thứ này chưa? Ông Tuấn nhìn về ngôi nhà rồi lại quay sang thắc mắc: Trước nay là tôi chỉ nghe người ta nói là dùng thức lỗ ban để trổ cửa làm nhà, chứ chưa nghe thấy bùa ếm lỗ ban bao giờ cả. Nó rốt cuộc là cái gì vậy ạ? Là loại bùa được thợ dùng để ếm vào ngôi nhà họ xây dựng để mà nuôi tổ nghề. Thông thường cứ 10 căn họ sẽ ếm một ngôi. Loại bùa này độc ác vô cùng, bởi nó có thể khiến cho chủ nhà suy sụp, ốm đau bệnh tật, làm ăn sa sút. Nặng nhất là có thể khiến cho toàn bộ gia đình chủ nhà chết tuyệt nọc đọ. Ông Tuấn thấy sợ hãi khi nghe thầy nói như vậy. Bà Miên vợ của ông Tuấn thì bèn hỏi: Vậy chứ thầy mau giúp gia đình tôi giải bùa đi ạ. Thầy liền lắc đầu rồi đáp: Rất tiếc là tôi không làm được việc này, mong ông bà thông cảm cho. Khuôn mặt của hai ông bà Tuấn ngạc nhiên: Thầy nói vậy là sao ạ? Sao lại không giải được? Vậy cái nhà này phải làm sao? Chỉ còn cách là tìm ra người bỏ bùa rồi làm cái lễ hóa giải, chứ tôi cũng hết cách rồi. Ông Tuấn quay lại nhìn vợ rồi nói: Nhà mình có tới 5 tốp thợ liền, thì biết đằng nào mà lấn. Bà Miên liền nói: Ngoài cách đó ra thì còn cách gì khác để giải bùa không thầy? Nếu mà không tìm được người bỏ bùa thì chỉ còn cách là phá chúng ra. Chúng ta làm sao tìm chính xác vị trí lá bùa mà giải? Lần này hai ông bà Tuấn Miên há miệng nhìn nhau. Cả đời làm lụng chỉ vì xây ngôi nhà khang trang mở mặt với dòng tộc, mà thầy nói phải phá là phá làm sao? Thầy liền đáp: Đấy là tôi nói như vậy. Ông bà tốt nhất là tìm người đã ếm bùa rồi giải, hoặc là tìm thầy chuyên giải về bùa ếm, chứ tôi không giúp được việc này.
Thầy nói chuyện một lúc rồi ra về. Thầy nói nếu mà người này có thù oán với gia chủ sẽ ếm bùa hại. Nhưng nếu theo chu kỳ 10 căn yểm một ngôi nhà nuôi tổ nghề thì cứ tìm được người nào thờ thần lỗ ban, ắt có cách giải. Bà Miên ngồi ngây người ra ghế. Nhà mình xưa nay ăn ở hiền lành, không có gây thù chuốc oán với ai, mà tại sao lại bị ếm bùa? Bà chột dạ nghĩ lại chuyện xảy ra xích mích lúc xây nhà, bèn lên tiếng. Có khi nào lần trước nhà mình làm bị mất trộm đồ, cho nên ông mắng mấy cái tay thợ hồ đó, cho nên nó tức nó mới yểm bùa nhà mình phải không? Ông Tuấn giết một điếu thuốc và nhớ lại câu chuyện của mấy tháng trước. Ngày ấy nhóm thợ hồ mới chuyển đến được khoảng hơn 1 tháng. Họ ăn ở sinh hoạt ngay tại nhà ông để thuận tiện cho công việc. Ngôi nhà mới ông xây ngay cạnh ngôi nhà cũ, nhưng mà xây rộng gấp 3 lần nhà cũ. Gia đình của ông vẫn ở lại cái nhà cũ bên cạnh. Đám thợ hồ thì dựng bạt quây. Ông thương cho nên ông bảo vợ chồng mượn bếp để nấu nướng. Câu chuyện cũng chẳng có gì đáng nói cho tới ngày Huệ, con gái của ông, kêu mất chiếc điện thoại iPhone 6 Plus mới vừa mua xong. Nhà vốn đông người ra vào, cho nên khả năng tìm đồ đã mất là rất khó. Ông Tuấn liền bảo với Huệ: Con biết nhà ta xây nhà người ra kẻ vào đông như cái chợ, đồ giá trị phải mang theo bên người chứ, sao lại hớ hênh để ngay ở trên bàn thì trả mất. Thôi của đi thay người, con nghĩ thế cho nó đỡ đau đầu. Con Huệ không chịu liền nói: Cái gì mà của đi thay người chứ bố, bình thường con vấn đề thì không có sao, chắc chắn chỉ mấy cái người thợ mới đến làm cái trò tắt mắt này thôi, con nhất định phải tìm cho ra. Nói rồi Huệ chạy sang chỗ đám thợ đang nghỉ ngơi chống nạnh, liền hỏi lớn: Tôi mới mất một chiếc điện thoại iPhone, chắc chắn chỉ mấy người lấy của tôi thôi. Mấy bác thợ hồ ngạc nhiên rồi nói: Cô Huệ, chúng tôi trước nay chưa lấy trộm của ai cái gì cả. Phận làm thuê đi tới đâu cũng phải trông cho chủ nhà, còn lấy tiếng mà làm ăn chứ. Cô nói thế là oan cho chúng tôi lắm. Huệ liền đáp: Mấy bác không lấy, nhưng mà mấy thằng danh mới đến chưa chắc là không lấy. Cái điện thoại giá trị bằng mấy tháng lương của mấy người, đánh chết tôi cũng không tin là trộm vào trong nhà, chứ không phải là mấy người đâu. Một cậu thanh niên đứng dậy rồi nói: Chị chủ, tụi em không lấy điện thoại của chị kiểm tra lại xem có bỏ quên ở đâu không. Huệ liền trợn mắt rồi nói: Tao để ở trên bàn, điện thoại để đâu tao còn không biết, sao mà mày cần nhắc hả? Sáng nay 9 giờ tao còn gọi cho bên cửa hàng vật liệu, gọi xong tao để đó rồi xuống bếp, lúc quay lại thì liền không có thấy. Bác thợ hồ trung tuổi bây giờ mới đứng dậy rồi nói: Mọi người sáng nay có ai lên nhà cô ông bà chủ hay không? Tất thảy đều lắc đầu, không ai nhận là đã lên nhà. Huệ tức lắm thì bèn nói tiếp: Chẳng cái thằng trộm nào lấy xong lại nhận mình lấy cả. Sáng nay có ai rời khỏi đây không? Bác thợ liền đáp: Không có ai đi đâu cô Huệ ạ, chúng tôi tất cả đều ở đây. Huệ bước qua từng người rồi đáp: Được, vậy tôi sẽ đi kiểm tra máy quay. Bác thợ liền vui vẻ: May quá, nếu mà nhà có máy quay thì cô hãy kiểm tra, rồi biết chính xác xem ai lấy điện thoại của cô, rồi minh oan cho chúng tôi. Bà Miên bấy giờ gọi con gái vào trong nhà nói chuyện: Con nhắc tới cái chuyện máy quay mẹ mới nhớ, hôm qua có cái cậu thanh niên trẻ kia hỏi mẹ cái máy quay nhà mình. Mắt của Huệ liền sáng cả lên: Thật hả mẹ? Nó hỏi làm gì? Mẹ lúc ấy chuẩn bị nấu cơm, nó cũng vào bếp bắc nồi lên cho mẹ, nói chuyện với nó về nhà cửa quê quán. Tự nhiên nó bảo là nhà cô cẩn thận nhỉ, lắp máy quay xuống bếp, chỗ nào cũng thấy máy quay. Đâu có, lắp chủ yếu cái lối đi bên hông này thôi, vì ông nhà cô thích chơi cây cảnh, ông ấy sợ mất trộm. Cháu thấy trước cửa cũng có, sau nhà cũng có luôn mà. Bà Miên liền cười rồi đáp: Ôi giời, cái đợt này lắp xong phải bảo họ chỉnh lại. Cháu xem cái máy quay lắp gì cao tít ở trên kia, nhìn toàn ra sân với vườn thôi, có cái cửa ra vào nhìn lại chẳng được. Cô lắm lúc cô bảo là này trộm nó vào trong nhà, nó chả cười cho. Nhưng mà ông Tuấn Đông nói là nhà có máy quay như vậy thì bọn trộm nó cũng sợ, chứ đứa nào dám bén mảng tới. Con Huệ liền nhíu mày: Tự nhiên hỏi máy quay là có vấn đề, chắc chắn nó thăm dò mẹ lẻn lên nhà tính trộm cắp đi mà. Máy quay của nhà ông Tuấn quả nhiên có vài cái, tuy nhiên ông chỉ quan tâm trông đến cây vườn cây cảnh, chứ không lắp máy quay ở trong nhà. Giả sử có người nào đó đi theo lối nhà vệ sinh lẻn lên nhà thì toàn vào chỗ góc khuất không xoay tới. Chính vì vậy Huệ kiểm tra máy quay nhưng không phát hiện ra điều bất thường. Nó vừa nói sẽ kiểm tra máy quay chỉ là đòn tâm lý cho mấy người thợ kia
để lộ ra sơ hở mà thôi. Ông Tuấn thấy hai mẹ con đang bàn luận về việc mất cắp thì cũng tiện miệng nói: Mất thì cũng mất rồi, con đừng có mà chu ngoa quá. Người ta không lấy mà cứ đổ bậy rồi rách việc lắm đấy. Bố, thế là bố không tiếc à? Chiếc điện thoại con mua bao nhiêu tiền, mất không lẽ là không có tìm? Mà con có đối tượng tình nghi rồi đó. Chính là cái thằng chiều qua hỏi dò mẹ về máy quay của nhà mình. Nếu mà nó không có ý định thì nó chó cần hỏi dò kỹ lưỡng như vậy. Huệ nói rồi đứng bật dậy bước ra phía mấy người thợ hồ đang làm, chỉ thẳng tay về mặt của thằng Quý rồi nói lớn: Thằng này, chắc chắn mày lấy điện thoại của tao. Thằng Quý đang cầm cái xẻng trên tay ngẩng đầu dậy lắp bắp: Chị em không lấy. Mấy người thợ xây nhìn hết sang Huệ rồi lại nhìn về thằng Quý mà ngạc nhiên. Xung quanh bắt đầu có tiếng xì xào nhỏ vang lên. Thật không? Không biết, để xem cô Huệ nói gì. Chắc là không đúng đâu, thằng Quý nó hiền lành lắm mà, chưa nghe nó lấy cái gì của ai. Con Huệ liền lừ mắt rồi nói: Nói đi, mày lấy điện thoại của tao bây giờ mày giấu ở đâu? Thằng Quý vội vàng bỏ tay khỏi chiếc xẻng vừa rồi, đưa tay lộn túi quần ra cho mọi người xem. Em không có mà chị. Hay chị để quên điện thoại ở đâu phải không? Chị tìm kỹ lại đi ạ. Quên cái gì mà quên, tao để đâu tao vẫn nhớ như in. Chắc chắn là mày lấy rồi mày giấu đi. Một bác thợ hồ lớn tuổi vội vàng phân giải: Liệu có xảy ra hiểu lầm gì không cô Huệ ơi? Cô để điện thoại ở đâu mất lúc nào? Cháu không nhầm. Nếu mà nó không có ý định lấy trộm thì nó giỏi về máy quay nhà cháu để làm cái gì chứ? Mấy người nghe Huệ nói thì lập tức đổ dồn ánh mắt về phía của thằng Quý. Thằng bé lắc đầu phản đối: Cháu không lấy thật mà. Chiều qua cháu thấy bà Miên ngồi nhặt rau thì kiếm câu chuyện làm quà cho vui, chứ cháu không có ý định hỏi để lấy trộm đồ. Mấy người thợ hồ cũng gật gù: Phải rồi, cái thằng này nó hay lân la tâm sự, nói chuyện với mọi người lắm. Chúng tôi làm với nhau cũng lâu mà chưa thấy nó trộm cắp của ai bao giờ cả. Huệ liền tức giận rồi nói: Có đứa nào đi ăn trộm rồi lại bô bô khoe với mọi người biết không hả? Mày không nói ta cũng cho mày lên công an. Giờ trộm cắp trên 1 triệu là khởi tố được rồi đó. Thằng Quý mặt mũi đỏ căng lên vì giải thích của con Huệ thì cũng không kém. Hai bên tranh cãi một hồi, tiếng con Huệ ngày càng chuông hoa và đánh đá. Ông Tuấn ở trong nhà chạy ra phân xử: Mọi người làm trước đi, việc này để tối nay chúng ta nói chuyện sau. Con Huệ mất của sót quá cho nên nó nói mấy câu khó nghe, mong mọi người thông cảm. Ông Quý quay lại bảo với Huệ: Con vào trong nhà cho bố, đừng có ở đây gây chuyện nữa đi. Huệ liền gắt gỏng: Con không gây chuyện là nó lấy điện thoại của con. Ông Tuấn liền chẹp miệng rồi nói: Được rồi, con mau vào trong nhà đi. Con Huệ hậm hực đi vào trong nhà, nhưng mắt của nó vẫn lừ thằng Quý tới cháy cả áo. Nó chắc mầm thằng Quý là đứa lèn vào trong nhà lấy cắp điện thoại của nó. Tới hôm đó các bác thợ hồ bàn tán với nhau về chuyện con Huệ bị mất cắp điện thoại. Dĩ nhiên ai cũng nói một mất thì 10 ngả, mất của ai không tiếc, cho nên nhiều ánh mắt ái ngại đổ dồn về Quý. Cậu cũng tự hiểu được ẩn ý trong mắt của từng người, cho nên thẳng thắn đáp lại: Cháu thề là tới giờ chưa nhìn thấy mặt mũi cái điện thoại của cô Huệ nó ra làm sao cả, cho nên chắc chắn kẻ trộm không phải là cháu. Một anh thợ hồ tiến lại vỗ vai của Quý: Mọi người hiểu nhưng mà cô Huệ cô không có hiểu. Chú ở với bọn anh không phải là 1-2 ngày. Gia cảnh của chú khó khăn thì ai cũng hiểu, nhưng bản tính của chú hiền lành thật thà thì anh tin. Quý ngước mắt lên nhìn anh Thiện tựa như xúc động: Cô ấy giờ cứ khẳng định là em lấy trộm, đi qua lại lườm, đi lại thì lại cạnh khóe. Em không làm thì em không sợ, nhưng mà hơi tí lại chỉ mắng vào cái mặt em là đồ trộm cắp, em ức lắm. Thiện liền thở dài rồi nói: Cái cô Huệ này đúng là chua ngoa thật đấy. Nhưng mà kệ cô ấy đi, người ta mất của thì người ta chả tiếc. Phải anh ấy cũng phải chịu cho sấp mặt đấy chứ. Những ngày sau đó, Huệ luôn tìm cách gây sự với đám thợ. Cô gay gắt quyết không cho họ sử dụng bếp của gia đình để nấu ăn, cho nên họ phải nhóm bếp ra ngoài góc vườn nấu nướng với nhau. Họ cũng có ý cho nên không nhờ vả tới nhà ông Tuấn Miên nữa, mà tự thu xếp với nhau sinh hoạt, đi lại, làm việc trong đúng khuôn phép. Huệ ấy vậy mà chưa hài lòng, cô ghét bọn họ ra mặt, cho nên mở miệng ra lại lẩm bẩm họ là lũ vô học, không văn hóa và trộm cắp. Chính bởi vì thái độ của Huệ cho nên một số người luôn thấy khó chịu. Sau cùng một người liền lên tiếng: Cô Huệ, nếu cô bắt được ai hay là có bằng chứng thì cô cứ đưa ra để lôi đứa ăn cắp ra đánh cho què tay đi, rồi bắt nó để điện thoại cho cô.
Cô cứ suốt ngày gây chuyện với anh em chúng tôi rồi lại chửi bới. Chúng tôi phận làm thuê nhưng mà cũng có tự trọng của mình chứ. Cô đi qua chỉ đồ trộm cắp, cô đi lại chỉ lỗ khốn kiếp. Vậy rốt cuộc là cô chửi ai? Huệ nhắm mắt lớn tiếng: Đứa nào khốn kiếp ăn cắp điện thoại thì đưa đấy nghe. Tôi chửi cái thằng ăn cắp chứ chửi mấy người đâu mà mấy người lại chột dạ vậy chứ. Hay là mấy người về hùa nhau ăn trộm tập thể? Đám thợ xây nghe vậy bắt đầu mất bình tĩnh, nhao nhao cả lên với nhau. Hai bên bắt đầu tranh cãi, không bên nào nhường bên nào. Ông Tuấn về tới nhà thấy vậy thì liền chạy tới phân giải cho hai bên. Ông liền lừa mắt với con gái: Con là con gái mà sao con ăn nói chẳng khác gì người vô học thế hả? Bố đã nói những gì mà con nghe chưa thủng sao? Huệ liền tức giận: Bố vì cái lũ người này mà mắng con sao? Có lý nào con bố bị mất của, bố chẳng bênh con lại đi bênh người ngoài? Ông Tuấn hầm hầm mặt quát lớn. Đây là lần đầu tiên Huệ thấy bố của mình nóng tính tới như vậy. Cô quay lại lườm một đám thợ xây lớn tiếng thề: Được, hôm nay giữa thanh thiên bạch nhật đây, có ông trời làm chứng, cả nào trong mấy người lấy cắp điện thoại của tôi thì trời đánh chết. Bố mẹ anh chị em họ hàng hăng hốc nhà nó chết băm chết vằm, chết không có chỗ chôn. Ông Tuấn nghe con gái rủa kẻ lấy trộm điện thoại của mình mà bất ngờ, bởi vì con gái của ông xưa nay không có độc mồm độc miệng như vậy. Có lẽ chiếc điện thoại của Huệ đã dành dụm tiền vất vả kiếm được để mua, cho nên xót quá mà đâm ra ác miệng. Phía bên dưới đám thợ xây có một người lên tiếng: Vậy nếu mà chúng tôi không lấy cắp mà cứ bị người ta đổ oan cho, thì tôi cầu cho kẻ nào đó điêu ngoa đổ tiếng ác cho chúng tôi cũng bị trời đánh chết, không thì bị đi ra ngoài gặp người ta vả cho vỡ mồm, rụng răng, răng môi lẫn lộn, người không ra người, quỷ không ra quỷ. Kẻ lên tiếng đó chính là Quý. Mấy ngày qua cậu đã nhịn, nhưng mà Huệ luôn khó chịu và tìm cách chửi bới, khiến cho cậu ta bí bách muốn phát điên. Huệ tức giận: Mày dám? Chị xem lại chính bản thân của mình đi. Nhà thì đông người qua lại, hôm ấy không chỉ có chúng tôi mà còn bao nhiêu người ở các nhóm thợ khác nữa. Chị để điện thoại hớ hênh bị mất trộm rồi quay ra đầu cho tôi. Tôi không lấy cho nên là tôi không có sợ, nhưng mà cái miệng của chị chua ngoa chửi bới làm bẩn tai người khác. Tôi nhịn chị đủ rồi đó. Hôm nay chị đuổi việc tôi thì tôi nghỉ, nhưng mà tôi phải nói rõ một lần cho chị biết, thằng Quý này tuy nghèo nhưng mà xưa nay chưa trộm cắp cái gì của ai. Ông trời làm chứng, nếu mà nói sai thì thiên lôi đánh tôi chết. Còn cái loại người không phân phải trái như chị, mở mồm ra là chửi thì cũng đừng mong mà yên thân. Ông chỉ có mắt cả đấy, đồ ăn cho người khác thì sẽ bị quả báo. Chị chờ mà xem. Con Huệ tức tới tím cả mặt mũi. Nó thở phì phì toan đuôi co, nhưng đã bị bà Miên kéo vào trong nhà. Con Huệ không chịu, cố quay lại chỉ tay vào mặt Quý mà nói: Thằng chó mày ra mồm hả? Cái đồ trộm cắp, sao có ngày thiên lôi đánh cho mày chết? Quý cũng liền hét lên: Tôi chờ xem thiên lôi đánh chết ai. Mấy người thợ xây vội vàng lôi thằng Quý lại. Ông Tuấn nghe người ta chửi mắng con gái một hồi thì cũng đâm dần nóng tính. Ông liền lừa mắt rồi nói lớn: Loạn hết cả rồi. Con bé nó mất của cho nên nó sót nói vài câu. Tại sao cậu không nhịn nó vài câu mà còn độc mồm độc miệng như vậy hả? Ai muốn nghỉ thì nghỉ luôn đi, tôi không có giữ. Nói xong âm hậm hực bỏ vào trong nhà. Quý ở ngoài cũng lao vào trong lán lấy quần áo vo tròn lại để nhét vào trong túi toan xách đi. Thằng Thiện vội vàng chạy lại ngăn cản: Mày làm cái gì vậy hả? Bây giờ bỏ đi là mất việc, không có tiền thì mẹ mày chữa bệnh làm sao? Thằng Quý liền thở phì phì rồi nói: Nhưng mà ức lắm, em không lấy mà ngày nào cũng bị chửi mắng thì ai mà chịu nổi chứ. Cái gì dù đúng nhưng mà bị nhắc nhiều lần thì ai cũng nghĩ là em là kẻ cắp à? Mày không làm thì lo cái gì hả? Kệ mẹ nhà nó chửi rủa người ta chết băm chết vằm thì cái nghiệp vận và thân của nó. Thứ gì đâu con gái con đứa ăn nói toàn mất dạy, chửi người như là hát hay, không có khá lên được đâu. Thằng Thiện ra sức khuyên can thằng Quý đừng vì tức giận mà bỏ việc. Hơn này hết, nó hiểu được hoàn cảnh khó khăn của thằng Quý thế nào. Nhiều lúc thấy thằng Quý khốn khổ vì tiền mà nó muốn giúp nhưng mà lực bất tòng tâm. Thằng Thiện quen thằng Quý trong một lần bị ngã xe dọc đường, được thằng Quý giúp đưa vào trong trạm y tế. Hai anh em mới nói chuyện mà như đã nên thân, cho nên hỏi han về tình hình của nhau. Thằng Quý ít khi kể về gia cảnh của mình, nhưng vô tình một lần thằng Thiện phát hiện ra. Nó nhìn cảnh thằng Quý dìu người mẹ già nua ốm yếu đi từng bước chậm chạp đi vào trong bệnh viện mà khóe mắt của nó cay cay. Mãi sau này anh em thân thiết với thằng Quý nó mới tâm sự. Hóa ra trước giờ Quý nó mồ côi cha, nó chỉ sống với mẹ. Nhưng do mẹ nó bị bệnh nan y,
chữa bao nhiêu lâu cũng không khỏi. Thằng Quý phải bỏ học giữa chừng, rồi xin đi làm từ lúc mới 10 mấy tuổi. Cuộc sống lam lũ khiến cho nó già đi so với tuổi thực của nó. Cái nghèo cái hèn, nó đã biến thành kẻ khá tự ti về bản thân. Nó ngoài thằng Thiện là bạn thì cũng chẳng chơi với ai khác. Chính thằng Thiện là người kéo thằng Quý về làm thợ xây cùng với mình. Lúc đầu thằng Quý không đi, nhưng thằng Thiện thuyết phục. Mày xem đi làm đá học, bổ đá tới học cả máu ra mà tiền được bao nhiêu đâu. Hơn nữa ở đấy hay tai nạn. Nhà mày nghèo như vậy, mẹ bệnh tật, lỡ không may tai nạn thì ai nuôi, ai chăm sóc cho mẹ mày? Thằng Quý chần chừ thì thằng Thiện nói tiếp. Mày với tao là cùng phận nghèo hèn, thất học từ sớm. Tao may hơn mày là không phải nuôi ai. Mày về làm thợ xây với tao đi. Cứ làm từ thợ phụ rồi học lỏm lên làm thợ chính. Mà mày có chí biết đâu sau này nhiều kinh nghiệm, còn nhận thầu được thì mới mong được khá. Tao vậy mà lên thợ chính rồi, cho nên là lương cũng cao hơn mày đi bổ đá. Mà mày xem công việc này ít nguy hiểm hơn làm trong cái mảng đá của mày. Ít ra thì nó không có bắn mìn hay là sập đá, đỡ sợ chết hơn. Thằng Quý sau một hồi suy nghĩ, quả nhiên làm việc trong mảng đá đúng là nguy hiểm thật. Hơi một tí lại xảy ra tai nạn, lại bị cấm máng, thì thành ra thất nghiệp. Nó gật đầu theo thằng Thiện làm thợ xây. Mặc dù cái nghề này đều vất vả và lương cũng rẻ mạt. Từ ngày theo thằng Thiện đi làm thợ xây, nó chịu khó học hỏi, lại thêm hiền lành khó chịu, cho nên ai cũng quý. Nó ngoài giờ làm chính còn nhận bốc vác thêm nếu mà có xe chở vật liệu đến buổi tối hay là sáng sớm. Mỗi lần bốc gạch xi nó cũng được người ta trả thêm cho vài đồng. Bác thợ xây lại gần vỗ vai của nó. Mày giận cô Huệ lắm mà, nhưng mà giận lên bỏ việc thì mày thiệt. Người ta mất cái điện thoại bằng tiền chúng ta làm vất vả cả mấy tháng thì chẳng tiếc. Tốt nhất là cứ coi như là điếc rồi ai việc ấy làm. Mục đích của chúng ta là đi làm ăn kiếm tiền. Mày cũng không phải là xin họ, bản thân không trộm cắp thì lo cái gì? Thằng Quý ngồi thần cả người ra. Nhưng mà cháu tức lắm. Cô ta tưởng có tiền muốn nói gì thì nói sao? Cháu thì đã nói là không lấy rồi, mà mở miệng ra là chửi, mở miệng ra là rủa. Các chú không bị chỉ mặt gọi tên chửi té tát, cho nên là các chú nhịn được, chứ cháu không thể chịu đựng được nữa rồi. Ai bảo mình nghèo hèn hơn họ? Nghèo thì có thể là nghèo, nhưng mà không hèn tới mức ăn trộm của người khác. Được rồi, không ăn trộm, tính mày thế nào chúng tao chưa hiểu hay sao? Mọi người liền động viên khuyên can Quý bớt giận mà làm việc. Hơn này hết mọi người hiểu được hoàn cảnh khó khăn của nó khi lo từng đồng gửi về quê cho mẹ. Mẹ nó bệnh tật triền miên, tới đi lại cũng khó khăn. Vài bữa lại phải đi lấy thuốc, nếu không sẽ bị cơn đau hành tới sống không bằng chết. Bản thân của nó cũng tận tiện, làm được bao nhiêu cũng không dám tiêu, mà ki cóp gửi về hết cho mẹ. Tối ngày hôm ấy, gia đình của ông Tuấn chẳng biết ăn trúng phải cái gì mà ngộ độc thức ăn, khiến cho cả nhà đau bụng. Cả đêm ai nấy cũng thi nhau ôm nhà vệ sinh. Thế đèn của nhà ông Tuấn sáng, chốc chốc lại có tiếng mở cửa, làm cho mấy bác thợ xây cũng tỉnh giấc theo. Một người liền thắc mắc: nhà ông Tuấn có chuyện gì mà đêm hôm ở Mỹ như vậy? Không biết hay là nhà có trộm? Một người bật dậy vén màn đứng ra bên ngoài ngó lên phía trên nhà. Tiếng ông Tuấn liền vang lên: nhanh lên, bà gọi hỏa y sĩ xuống chuyển nước cho con Huệ xem thế nào. Con Huệ bị ngộ độc, miệng nôn trồn tháo. Nó là người ra thì bà y sĩ cũng chạy xuống nhà. Bà ấy nghe qua một lượt rồi liền dục: mau đưa con bé đi viện ngay đi, Trần chứ ở nhà mất mạng như chơi đó, nó ngộ độc nặng rồi. Hai ông bà Tuấn sợ hãi vội vã đưa con Huệ đi cấp cứu. Mấy người thợ thì cũng chạy lại phụ giúp ông Tuấn đưa Huệ ra xe. Hai ông bà cũng đi theo luôn con gái và tới viện kiểm tra một thể. Ngày hôm sau ông Tuấn trở về nhà khuôn mặt mệt mỏi. Thế vậy một chú thợ xây hỏi thăm: tình hình cô Huệ sao rồi ông chủ? Chả hiểu, nhà tôi nó ăn trúng cái gì mà ngộ độc. Tôi với bà Miên thì bị nhẹ, chỉ riêng con Huệ thì nặng lắm. Giờ con bé tỉnh lại và chưa ngưng nôn nói mửa. Khổ thân, bây giờ thực phẩm bẩn tivi nó nói suốt ngày. Sao cái bọn thất đức nó chuyên hại người ấy, nó không ăn trước cho nó chết đi, để khỏi phải hại người khác chứ? Ông Tuấn bơ phờ đáp lại: mọi người làm đi, tôi hơi mệt cho nên là chợp mắt một chút. Ông Tuấn bỏ đi. Mấy người thợ bắt đầu bàn tán về việc Huệ bị trúng ngộ độc nặng. Có người còn ác ý nói: quả báo đến sớm quá, hôm qua cô ấy còn hầm hầm chửi bới nguyền rủa người ta. Đúng là tạo nghiệp nhận nghiệp mà. Thôi đi, chú đừng có nói bậy kẻo vạ miệng. Người ta ăn trúng đồ không an toàn mới bị như vậy.
Người ta đau đã tội nghiệp rồi còn bị nói nghiệp này nghiệp nọ. Thằng Quý nhanh tay đánh đống vỡ lớn to đùng, chẳng nói chẳng rằng. Thằng Thiện huých cánh tay vào hông của thằng Quý rồi nói khẽ: Con Huệ đúng là đen đổi, miệng chửi cho lắm vào, bây giờ nôn không kịp thở. Tự nhiên thấy nó như vậy tao chẳng thấy sót. Kệ họ đi, em không quan tâm đâu. Giờ anh bớt nhắc tới chị ta trước mặt em đi. Em chỉ muốn yên ổn và làm việc thôi. Con Huệ ra viện, người của nó gầy rộc đi vì mất nước. Nó phải nghỉ ở nhà thêm mấy ngày cho ổn định mới đi làm trở lại. Tuy nhiên do quá mệt mỏi cho nên nó chẳng còn hơi sức mà cãi nhau với mấy người thợ xây, mà chỉ nằm bẹp ở trên giường và ngủ. Bà Miên thấy ông Tuấn ngồi ngây người hồi lâu, rồi bà lên tiếng hỏi: Ông đang suy nghĩ chuyện gì thế? Liệu có phải như lời tôi nói không? Ông Tuấn liền chẹp miệng rồi nói: Bà cứ nghĩ vớ vẩn, cái chuyện ấy nó đã qua lâu rồi. Hơn nữa sau khi con Huệ nó chửi bới xong bữa đó thì cũng có ai nhắc lại cái chuyện này đâu. Con Huệ nó xót của cho nên nói vài câu thì có đáng, nhưng mà làm gì đến cái mức mà người ta thức đức ếm bùa cả nhà mình như vậy. Bà Miên liền thở dài: Vậy tôi thì cũng đến chịu, không nghĩ ra cái khả năng gì nữa. Giờ thì khẳng định nhà mình bị ếm bùa rồi đấy. Ông mau chóng nghĩ ra cách đi chứ, không tôi lại mất ăn mất ngủ. Biết rồi, tôi vì cái chuyện này mà cũng mất hồn đi này. Hay là tôi hỏi thím Vui nhá, thím ấy hay biết mấy cái chuyện lạ đời như thế này lắm. Ông Tuấn liền gắt: Ôi dạo ơi, cái thím ấy thì biết cái gì mà hỏi. Thím ấy hay buôn chuyện thì thế nào chẳng nghe ngóng được cái chuyện gì đó có liên quan đến cái bùa ếm lỗ ban thì sao? Chẳng phải bây giờ chúng ta không còn biết thông tin gì về nó đi thôi. Bà Miên nghĩ sao thì làm như vậy. Bà tất tả chạy sang nhà thím Vui để hỏi chuyện. Không may thím ấy lại về quê không có ở nhà. Bà Miên ngồi nói chuyện với chú Thế, chồng của thím, về chuyện của nhà mình. Chú Thế nghe xong thì bật cười: Nhà bác Tín thì cũng tín nó vừa vừa thôi, làm chỉ có cái bùa nào nó như thế. Thời đại công nghiệp hóa hiện đại hóa rồi, còn ai chơi cái bùa ngải như vậy. Nó ghét nhà bác á, thì những cái lúc mà đáng vữa thì thay vì đổ xi măng, nó ném tặng nhà bác vài cái mặt sắt là nhà bác ăn đủ rồi, chứ cần gì bùa với chẳng ngái. Bà Miên nghe chú Thế nói như vậy thì ngạc nhiên: Mặt sắt á? Ý chú nói là trộn mặt sắt và cắt sao? Nhưng mà để làm gì? Chú Thế liền cười rồi nói: Bác làm nhà mà chả tìm hiểu kỹ lưỡng gì vậy? Mặt sắt này mà được trộn với vữa mang đi bó nhà đó thì chỉ 1 năm sau lập tức nhà bác sẽ nổ tung như là hoa cà ngay. Bà Miên liền lúng túng: Nổ cái gì? Chú cứ làm tôi lo lắng. Chú Thế liền gật gù rồi đáp: Là khi mặt sắt ở trong tường đó, nó sẽ nổ từng đám. Bác nhớ cái nhà của ông em khi xưa bị nổ lỗ chỗ khắp nhà chưa? Nó là do mặt sắt lẫn trong cát mà ra đó. Bà Miên ngồi nhớ lại ngôi nhà của ông bố chú Thế. Quả đúng như lời của chú ấy đã nói. Ngôi nhà mới xây, nhưng vài năm tường cứ như bị tự nhiên bị nổ tung bằng một cái móng tay. Có lần gia đình của bà sang bên nhà chú ăn đám giỗ. Cả nhà đang ăn uống nói chuyện vui vẻ thì đột nhiên một cục vữa bằng ngón tay rơi tõm vào bát canh. Bà Miên liền lắc đầu: Thất đức, đúng là thất đức mà. Vâng bác ạ, giờ nghề nào nó cũng có món riêng hết. Bọn họ mà thù thì thiếu gì cách mà trả thù. Đâu phải nhất thiết cứ phải bùa với chẳng ngái. Mà đánh chết em cũng chả tin thời nay còn bùa ngải đâu. Hai chị em ngồi nói chuyện một lúc thì thím Vui cũng về đến nhà. Thím thấy xe của bà Miên thì liền nói từ đầu ngõ: Ôi chào ơi, sao hôm nay rồng lại đến nhà tôm thế này? Thế bác không phải trong con Huệ sao mà có thời gian chạy sang nhà em? Bà Miên liền đáp lại: Tôi tính hỏi thím mấy cái chuyện vặt đi mà. Thím vừa sang nhà ông về đó hả? Vâng, em vừa chạy sang nhà thằng cậu xây nhà vì bị cái thằng thợ xây nó chơi đều chị ạ. Chú Thế liền thắc mắc: Nhà cậu Mừng bị sao thế em? Thợ xây bị chơi đều cái gì? Thím Vui dừng cái chân chống xe rồi đưa cái tay hất vài cái, tựa nhiên lấy đà chuẩn bị làm việc hệ trọng lắm. Anh có biết cái thằng Tú thợ xây hồi trước làm cái chuồng lợn cho nhà mình không? Biết thì sao? Ôi trời ơi, cái thằng khốn kiếp ấy, nó dám ếm bùa vào trong nhà cậu Mừng nhá. May mà bố vợ cậu ấy lại soi ra được. Anh thấy nó có to gan lớn mật không? Bà Miên nghe thím Vui nói thì càng hoang mang: Ếm bùa sao? Có phải là ếm bùa lỗ ban không thím? Thím Vui đang tính kể tiếp
Lại nghe được câu hỏi của bà Miên thì đột nhiên dừng lại. Thím quay sang nhìn thẳng vào bà Miên rồi dò hỏi: "Chị biết bùa lỗ ban phải không? Chị có biết bùa lỗ ban sao?" Thím nói xong thì vỗ tay đồm đốp: "Đấy, em biết ngay mà. Cái bùa này đâu phải là lạ tới không có người biết chứ. Lúc mà em dâu em nói ra, chồng nói với cả nhà ngoại nhà em còn chẳng ai tin nữa cơ. Em thì trước nghe người ta nói rồi cho nên không có lạ. Vậy mà bác cũng biết sao?" "Tôi đang khổ sở vì nó đây thím ạ. Thím xem cái tên nào giỏi giải giúp tôi với. Nhà tôi đang bị người ta ềm bùa lỗ ban rồi kìa." Thím Vui trợn tròn cả mắt vì quá ngạc nhiên. Chuyện là sao vậy bác? Sao nhà bác lại bị người ta ềm bùa được chứ? Nhà bác gây thù với đám thợ đó hả? "Nào tôi có biết gì đâu. Lúc xây nhà bao nhiêu tốp thợ liền. Hơn nữa cũng chẳng có xích mích gì ngoài cái chuyện con Huệ nó bị mất điện thoại, xong là đổ thừa cho một cái thằng thợ phụ." Thím Vui đưa tay lên đầu giật giật vài sợi tóc rồi nói: "Chẳng có nhẽ là một cái thằng thợ phụ cũng biết dùng bùa lỗ ban hay sao?" Chú Thế bây giờ mới lên tiếng: "Gớm nữa mấy bà cứ mê tín linh tinh. Tôi chả tin có mấy cái bùa đó đâu. Giờ tụi nó thiếu gì cách mà làm cho chủ nhà khốn đốn. Bùa ai mà tin." Thím Vui giận chồng vì lúc nào cũng tỏ ra mình tinh thông, gì cái gì cũng biết, nhưng mà cái quan trọng nhất thì lại chẳng biết gì. Thím liền hừ lạnh rồi nói: "Anh thì biết cái gì? Cái tính ngang như là cua đấy. Người ta nói không biết thì dựa cột mà nghe. Chuyện lạ trong thiên hạ còn nhiều, bùa ngải bây giờ chả thiếu. Anh không thấy cái thằng Hoàng xóm mình bị bỏ bùa yêu thì cái mức lú quá bỏ cả nhà cửa theo gái đấy hả?" Chú Thế liền bật cười rồi nói: "Vớ vẩn, bùa yêu đâu ra mà bùa yêu. Như tôi đây này, thách cụ đứa nào bỏ bùa yêu được, nếu như mà tôi không có tính lăng nhăng ấy. Cái thằng Hoàng ấy chẳng qua là có máu trai gái từ bé. Nó nứt mắt ra để biết chơi gái, rồi còn đè ngẫm con nhà người ta ra đòi cưỡng bức khi đang học cấp 2. Nhà nó khi ấy chẳng phải chạy trọt bao nhiêu là tiền của lo lót cho nó, khỏi phải đi cải tạo đó con gì. Bố mày cứ nói ngang. Thêm mấy cái con cà ve dân tộc kia, có cái gì mà cái thằng Hoàng nó phải bỏ nhà bỏ cửa, bỏ cả vợ con theo nó lên rừng hả? Nó bị bỏ bùa bằng máu kinh đấy ông ạ. Tôi nghe cái con vợ nó nói là phải lên tận Cao Bằng bắt nó về, nhưng mà nó như bị điên loạn nhất định không có về đâu. Sau vợ nó phải tìm thầy giải cho mới kéo được nó về đấy. Từ cái ngày về đến giờ nó cứ ru rú ở trong nhà, chẳng có dám đi đâu nữa vì sợ bị bùa tiếp." Chú Thế thấy như vậy thì liền nói: "Thôi mấy bà tín nó vừa vừa thôi. Chẳng qua là nó chơi chán gái thì nó mò về. Lúc về lại lừa nhà người ta cả đống của, nên bị sợ đánh mới trốn lui trốn lủi như vậy. Mẹ mày nói như vậy thì bố mày chạy xe ăn nước dân tộc, ngủ trên núi chắc là bị mấy cô dân tộc dùng bùa bắt từ lâu rồi. Lấy đâu ra cái mạng này mà về với mấy mẹ con?" Thím Vui liền thở dài rồi nói: "Ai da, thôi không có thèm nói với mấy người ngang như cua nữa. Nói xong chỉ tổ tức anh ách." Thím quay lại nói với bà Miên: "Em kể cho bác nghe cái chuyện nhà cậu Mừng nhà em này. Bác nghe xem có giống nhà bác không nhé. Biết đâu lại có cách để tìm được cách giải cái bùa ếm lỗ ban nhà bác cũng nên." Bà Miên mừng rỡ: "Tốt phúc quá, tôi biết ngay là chỉ có hỏi thím thì mới tốt nhất mà. Thím chuyện trên trời dưới bể đâu đâu cũng hay." Thím Vui sung sướng cười không khép được miệng khi mà bà Miên khen ngợi như vậy. Thím rót ra một cốc nước to tu ừng ực một hơi lấy sức, rồi kể về câu chuyện dài của nhà em trai. Gia đình ngoại của thím Vui sinh được hai chị em, thím Vui và cậu Mừng. Cậu Mừng vốn trước ở cùng với ông bà, nhưng năm vừa rồi hai vợ chồng buôn bán trúng mánh, cho nên dành dụm được một khoản quyết định xây nhà ở riêng. Mảnh đất nhà chú được ông bà mua cho từ sớm, cho nên hai vợ chồng chỉ lo tiền xây nhà. Cũng bởi người làng làm thợ xây nhiều, cho nên chú Mừng nhờ ngay anh Luận hàng xóm mướn thêm thợ về xây cho nhanh. Chú Luận này cũng thân thiết với gia đình của thím Vui, cho nên nhiệt tình giới thiệu mấy thợ giỏi. Vì chú ấy nói cả đời xây ngôi nhà, cho nên cẩn thận một chút. Nhà cậu Mừng xây 2 tầng hết 90 mét sàn, cho nên cũng khá to so với những ngôi nhà trong cái xóm ấy. Ai cũng mừng cho cậu Mừng Mợ Xoan khi còn trẻ mà đã xây được chiếc nhà to. Bố mẹ của Mợ Xoan thì cũng là một thầy cúng, cho nên ông trực tiếp sang nhà cắm hướng, cúng động thổ cho con gái. Chuyện chẳng hay có gì đáng nói cho tới khi Mợ Xoan kia và vợ của anh Tú thợ xây đã xảy ra mâu thuẫn. Nguyên nhân xuất phát từ việc trẻ con làm mất lòng người lớn. Con nhà Mợ Xoan và con của anh Tú kia học chung một lớp, đánh nhau toạc cả đầu. Hai người mẹ đến không hòa giải được, ai cũng bênh con của mình, sa sả mắng đối phương. Vợ của anh Tú liếc ánh mắt căm thù về phía hai mẹ con Mợ Xoan, rồi kéo con đi về.
Mấy hôm sau anh Tú đến nhà của cậu Mừng đòi thanh toán tiền làm công thời gian qua. Thông thường thì thợ ở quê làm cả tháng mới lấy lương, nhưng mà chủ nhà thương cho nên hay cho thợ ứng trước. Anh Tú này đã ứng 2 lần tiền, cho nên mợ Xoan có nói đợi 2 hôm nữa sẽ trả luôn một thể. Vì hôm ấy mợ mắc trả tiền sắt thép cho cửa hàng vật liệu xây dựng. Tú đòi tiền không được, tỏ ra khó chịu, mặt mũi hầm hầm đi còn đá thúng đụng nia, rồi bắt đầu chửi bậy và lôi cả chuyện 2 đứa trẻ con ở trường ra chửi bới. Mợ Xoan tức lắm thì bèn đáp: trẻ con chơi với nhau đánh nhau là chuyện thường. Con anh rách chán thì con tôi cũng tím cả mắt vào. Chuyện qua rồi anh nhắc lại rồi lấy cớ chửi là làm sao? Con tôi nó đánh con anh, nhưng mà con anh cũng đâu có vừa chứ. Anh đừng có mà chuyện nọ sọ chuyện kia, mất cả tình cảm. Tú dường như bị chọc vào máu điên, chỉ tay vào mặt mợ Xoan rồi nói: bố mà cứ thích thế đấy, mày muốn gì bố chiều? Lúc bấy giờ cậu Mừng biết chuyện, vội chạy vào can ngăn 2 người. Cậu Mừng mắng vợ mình không nên đôi co với người đang say. Quả thật lúc bấy giờ người anh Tú đang phừng phừng hơi rượu, mặt mũi đỏ căng đỏ cái, 2 mắt trắng dã trợn lên trông vô cùng đáng sợ. Mấy người thợ cũng chạy tới kéo Tú ra bên ngoài: về đi, say bét nhà thế này rồi còn không về nhà nghỉ, ở đây đôi co cái gì hả? Tú quay lại chừng đôi mắt trắng dã nhìn vào chồng mợ Xoan rồi cảnh báo: con mặt lợn này, mày nhớ mặt bố mày đấy. Bố mày cho mày biết thế nào là lễ độ, đồ con lợn. Chú Luận vội vã kéo Tú ra bên ngoài, rồi quay lại nói vài câu với vợ chồng cậu Mừng: cái thằng này nó làm được việc nhưng là lúc tỉnh táo thôi. Hôm nay chắc uống quá chén cho nên ăn nói linh tinh, cô chú đừng có để bụng. Mợ Xoan ức lắm thì bèn nói: say thì đi nghỉ đi, nhà tôi không mướn mấy cái người ăn không ngồi rồi. Thợ xây mà suốt ngày say xỉn chửi bới thì chó nó thuê. Tú bất ngờ quay lại lè dè nói: con chó kia, thế mà có đứa nhận mình là chó thuê bố mày đấy, trả tiền cho bố mày ngay. Chú Luận liền kéo Tú ra: đã bảo về rồi mà, chú về đi, tiền nong rồi mai tính. Tú không chịu nghe, tiếp tục nói lớn: trả tiền cho bố mày, không trả bố cho cả nhà mày biết tay. Khó khăn lắm chú Luận mới kéo được Tú rời khỏi nhà cậu Mừng. Mà Xoan khó chịu cho nên cứ luôn miệng cằn nhằn về Tú. Cậu Mừng liền đáp: mình bớt cái miệng đi được rồi đấy, đừng có chấp nhất với người say. Mà Xoan lùng bùng rồi bỏ đi. Hôm sau Tú bỏ làm, mọi người đoán chắc hắn tức giận về chuyện ngày hôm qua cho nên không tới. Chú Luận điện thoại cho Tú hỏi han thì hắn nói uống say cho nên hơi đau đầu không đi làm. Hôm sau hắn sẽ đi làm bù. Ngày hôm sau quả nhiên là Tú có đi làm. Hắn tới sớm hơn mọi người và cả buổi chẳng nói chuyện với ai. Lúc đội thợ xây đã xuống rửa chân tay chuẩn bị ra về, hắn vẫn ngồi trên đỉnh giáo không chịu xuống. Chú Luận gọi hắn về, hắn lại đáp làm cố vài viên gạch rồi về. Mấy người thợ xây nghe vậy thì chọc ghẹo hắn vài câu rằng chắc cãi nhau với vợ cho nên không muốn về nhà. Hắn chẳng buồn đáp lại lời của họ mà lặng lẽ làm. Trời giữa trưa nắng gắt, hắn một mình loay hoay ở bên trên khiến cho cậu Mừng phải ngạc nhiên: anh Tú, trên nắng mọi người về cả rồi, anh cũng về đi, chiều làm tiếp. Hắn liền đáp: xong rồi, tôi có một chút. Hắn nói rồi nhòi người bật xuống đất rồi lững thững ra về. Mấy ngày hôm sau vẫn đi làm đều đặn và không đả động gì tới việc ứng tiền công như lần trước. Hắn cũng không say xỉn và nói năng bậy bạ lần nào nữa. Mà Xoan thấy vậy thì cũng không ghét hắn như trước nữa. Ngôi nhà nhanh chóng đi vào hoàn thiện. Gia đình cô Xoan chỉ chờ ngày đẹp để đổ mái chồng nóc. Ông Âu là bố đẻ của mợ Xoan chọn ngày tốt cho hai vợ chồng cách khá xa, cho nên thợ thuyền tạm nghỉ vài ngày để chờ ngày đẹp. Một lần ông Âu sang nhà con gái để chơi, ngắm nghía ngôi nhà. Ông cứ thẫn thờ nhìn ngắm hồi lâu, khiến cho mợ Xoan ngạc nhiên: bố nhìn gì mà lâu vậy ạ? Tự nhiên hôm nay bố thấy hơi lạ đấy. Thì nhà chưa đổ nóc nhìn nó lạ vậy thôi bố. Bố ít sang cho nên thấy như vậy, con ở nhà suốt chẳng có thấy gì lạ cả. Ông Âu liền gật gù rồi nói: con có cha như là nhà có nóc, con không cha như nòng nọc đứt đuôi. Nọc đối với nhà rất quan trọng, không có nóc không có thành nhà. Vâng, bởi vậy chú con đã nghe bố, để rời cái ngày đổ nóc lại rồi còn gì. Nóc nhà quan trọng lắm, cho nên khi xây nhà cần làm lễ thượng lương. Giờ hiện đại hóa, cho nên nhiều người khi làm cứ làm ảo ảo đi, chứ các cụ đúc kết lại thì không có sai đâu. Ông Âu nói rồi bước vào trong nhà, nhưng vẫn còn băn khoăn không yên,
mà nhìn đi nhìn lại ngôi nhà đang xây dở của vợ chồng con gái. Sau cùng ông liền hỏi nhỏ: trong lúc xây nhà hai đứa có hiềm khích xích mích với thợ thuyền gì không? Cậu Mừng liền cười: có chuyện gì mà xích mích đâu bố. Bố sợ người ta bỏ không có đổ mái cho nhà con nữa sao? Ôi dào ơi, lo gì cái chuyện thợ bỏ lứng. Cái thời buổi này thợ đâu như là quân nguyên. Không người này làm thì người khác làm. Thiếu gì đâu mà lo không có thợ đổ mái. Tôi đang lo cái chuyện lỡ có xích mích gì, bọn họ lại ác tâm bỏ bùa vào cái nhà mà thôi. Hai vợ chồng mà Xoăn hoang mang nhìn nhau, không hiểu ý của ông Âu. Ông chậm rãi nói tiếp: đây là bố nói phòng xa chuyện xấu. Bình thường thì chẳng có ai người ta đi bỏ bùa làm cái gì cả. Nhưng mà có khi lắm người theo kinh nghiệp. Người ta nuôi nghề cho nên là yểm để giữ nghề. Tốt nhất là nên phòng. Nhưng mà yểm cái gì hả bố? Bùa lỗ ban. Cái này có nhiều cách yểm từ nặng đến nhẹ. Có khi yểm gia chủ lục đục cãi vã nhau. Có khi yểm cho ma quỷ vào nhà nhiễu nhương. Có khi lại yểm cho gia chủ làm ăn thất bát. Nặng nhất là có thể xoay chuyển phong thủy, vận thế của gia chủ, khiến cho tiền bạc tiêu tán, bệnh tật liên miên, thậm chí là mất mạng như chơi. Cậu Mừng liền bật cười: bố lại quan trọng hóa vấn đề quá. Con nghĩ là vận hạn nó phụ thuộc vào số mệnh của mỗi người, chứ bùa gì đó làm sao mà can thiệp được à? Gia đình của cậu Mừng vốn xưa nay không tín tầm tròn lắm, nhưng do bên thông gia làm thầy cúng và mợ Xoan cũng thường xuyên nhắc tới mấy cái vấn đề kiêng kỵ, cho nên cũng bị ảnh hưởng. Tuy nhiên họ nhất quyết chẳng tin vào cái loại bùa yểm như lời của ông Âu đã giải thích. Cậu Mừng liền lên tiếng nói: trước ở công ty con nhà anh kia có xây nhà, lúc mà đổ nóc thì thợ xây cũng bỏ một lá bùa kèm cái đinh đóng sắt vào góc trái của xà nhà. Anh ấy vô tình phát hiện ra rồi mang tới hỏi hết cơ quan xem có ai biết cái bùa đó là cái bùa gì không. Cậu cũng từng bóc ra, trong cái ấy toàn là vẽ mấy cái nét loằng ngoằng như là con giun. Anh cũng bảo anh ấy tìm về giải, nhưng mà anh ấy tự nhiên vo ném luôn vào cái thùng rác. Giờ cũng 6 năm rồi mà gia đình vẫn yên ổn, thậm chí là làm ăn lên như là diều gặp gió vậy đó bố. Ông Âu liền gật gù: bố tuy không có nghiên cứu về bùa chú, nhưng mà những cái lời của các cụ truyền lại không có sai đâu. Mình thà tin chứ không nên báng bổ con ạ. Mợ Xoan liền hỏi: vậy có cách nào giải trừ việc thợ xây cố ý yểm bùa không bố? Bố nghe người ta nói rằng chủ nhà lén ăn trộm một món đồ của thợ xây ném xuống ao để tránh họ bỏ bùa hại mình. Cậu Mừng liền đáp: vậy chứ nhà con cả chục ông thợ xây thì con phải lấy trộm của họ chục món đồ ném xuống ao sao bố? Làm như vậy có vẻ là không có đàng hoàng. Cậu Mừng nói vì không muốn từ chối thẳng thừng cách làm của bố vợ. Thâm tâm của cậu vốn chả tin vào cái chuyện ếm bùa lỗ ban gì đó. Vài ngày sau tới ngày đẹp, gia đình của cô Xoan sắm một chút lễ thành tâm xin cất nóc đổ mái. Đúng giờ thìn thợ bắt đầu bắt tay vào việc đổ mái. Cậu Mừng không quan tâm đến cái chuyện bùa yểm cho nên bỏ ngoài tai từ sớm. Nhưng mợ Xoan lại luôn để ở trong bụng. Mà đợi cho mấy bác thợ đi nghỉ, đồ nghề của họ để lại buổi trưa, lén lấy ra trộm một vài món rồi lẳng lặng ném xuống ao. Mà vốn sinh ra trong một gia đình có truyền thống làm thầy cúng cho nên cũng rất tín. Ngay từ khi mợ còn nhỏ, ông nội của mợ là một thầy cúng có tiếng ở khu vực. Mợ thường xuyên thấy nhiều người đến nhà ông mợ xem và giải nhiều việc có liên quan đến ma quỷ nhiễu nhương. Ông nội mợ hay bố mợ tuy không làm bùa, nhưng không ít lần nghe người ta đến nhà để kể những cái câu chuyện bùa ếm mà chắc mợ chẳng bao giờ dám tin là trên đời lại có. Bởi vậy từ hôm mợ nghe bố nói về cái chuyện bùa ếm lại cứ canh cánh ở trong lòng, cho nên mợ quyết định làm theo lời của bố, ăn trộm một vài món đồ của thợ xây và ném xuống ao. Một thời gian sau thì ngôi nhà cũng hoàn thiện. Gia đình của mợ Xoan làm lễ hoàn công cho thợ và nhân tiện khánh thành ngôi nhà mới. Đêm hôm khánh thành thì gia đình của mợ cũng chuyển vào nhà mới ở luôn. Hai đứa con của mợ là sung sướng nhất. Chúng cứ chạy nhảy khắp nơi khiến cho cậu mợ la hét tới khản cả tiếng vì sợ tụi nhỏ ngã. Đêm đầu tiên về nhà mới, hai đứa trẻ được bố mẹ cho ra một phòng riêng theo đúng như ý nguyện của chúng. Nửa đêm tiếng của thằng Thế Anh khóc ré cả lên, khiến cho cả hai vợ chồng phải bật dậy vì giật mình. Mợ Xoan liền chạy sang phòng thấy hai đứa con trẻ đang ôm nhau, ngồi sát vào mép giường run rẩy mà nói:
Ma, mẹ ơi, nhà mình có ma đấy ạ.